Nếu mà bạn từng xem phim Hàn Quốc, chắc chắn sẽ có một khoảnh khắc rất lấn cấn. Đó là cả gia đình ngồi ăn, bàn đầy món ăn nhìn hoa cả mắt. Nhưng mà tuyệt nhiên không ai bưng cái bát cơm của mình lên. Ai cũng cúi người, có người còn húp sùm sụp. Đằng sau hành động này là một câu chuyện văn hóa kéo dài hàng trăm năm, thậm chí là hàng nghìn năm. Vì sao người Hàn Quốc không bưng bát khi ăn, khác hẳn với Việt Nam? Thì ở Hàn Quốc cũng giống như Việt Nam, có một hệ tư tưởng chịu ảnh hưởng cực mạnh từ Khổng Tử, đó là Nho giáo. Trong Nho giáo có một thứ cực kỳ quan trọng được gọi là lễ. Nghe có vẻ trừu tượng nhưng hiểu đơn giản như thế này. Con người phải hành xử đúng mực trong mọi hoàn cảnh, từ cách nói chuyện, cách đi đứng cho đến cách ăn uống. Không phải cứ đói là ăn, mà ăn như thế nào cũng phải thể hiện mình là người có giáo dục. Đến triều đại Triều Tiên, lúc bấy giờ là đất nước thống nhất chứ không phải là đất nước chia cắt như bây giờ, tức là gồm cả Hàn Quốc và Triều Tiên, thì Nho giáo đã bao trùm toàn bộ xã hội. Đây là giai đoạn kéo dài hơn 500 năm, từ cuối thế kỷ 14 đến cuối thế kỷ 19. Trong thời gian đó, mọi quy tắc ứng xử đều được chuẩn hóa cực kỳ chặt chẽ, và ăn uống cũng không phải là ngoại lệ. Nhưng thậm chí họ còn cứng nhắc hơn cả Trung Quốc và Việt Nam. Ở xã hội Triều Tiên và Hàn Quốc ngày xưa có một sự phân tầng rất rõ ràng. Tầng lớp quý tộc sống rất chuẩn mực, còn dân thường thì sống thực tế hơn, và cách ăn uống cũng phản ánh điều này. Những người lao động, người nghèo thường ăn nhanh để đi làm, họ có xu hướng bưng bát lên, ăn cho nhanh, gọn, tiện. Điều đó hoàn toàn hợp lý với cuộc sống của họ. Những người không có nhà cửa phải ngồi ăn ở góc đường, hay những người ăn xin cũng thường không có bàn ghế, nên họ cũng buộc phải cầm bát lên để ăn cho tiện. Dần dần, những người cầm bát bị coi như dấu hiệu của hoàn cảnh thấp kém. Còn cái tầng lớp trên, những người chịu ảnh hưởng sâu sắc của Nho giáo lại càng tránh hành động này. Với họ, ăn uống phải diễn ra trong một nơi có bàn ghế đàng hoàng, tư thế ngay ngắn, mọi thứ đều được đặt trên bàn. Không bưng bát không chỉ là phép lịch sự mà còn là cách thể hiện rằng mình là người có cuộc sống ổn định, có nền tảng gia đình, được giáo dục tử tế. Tức là theo quan điểm ngày xưa, người càng có điều kiện càng không bưng bát lên ăn. Câu chuyện này cũng phản ánh một điều sâu hơn ở trong văn hóa Hàn Quốc, đó là họ rất nhạy cảm với những gì liên quan đến hình ảnh xã hội. Một hành động nhỏ như cách ăn cũng có thể khiến người khác suy đoán về xuất thân hay mức độ chuẩn chỉnh của bạn. Vì vậy, việc giữ bát trên bàn không đơn giản là thói quen, mà là một cách để tránh bị gán vào hình ảnh không mong muốn. Tuy nhiên, cần hiểu rằng đây là một quan niệm mang tính lịch sử và định kiến xã hội nhiều hơn là sự thật tuyệt đối. Ngày nay thì cũng chẳng ai phán xét những cái người bưng bát cơm lên giống với ăn mày, nhưng dư âm của quan niệm cũ thì vẫn còn tồn tại. Và chính những tàn dư văn hóa này lại góp phần tạo nên một nét rất riêng trong cách ăn uống của người Hàn Quốc. Tầng lớp tri thức thì khác, họ coi trọng hình ảnh, sự chậm rãi. Một người có giáo dục sẽ ngồi thẳng lưng, không cúi gập người, không vội vàng, không để lộ cảm giác đói khát, và đặc biệt là không bưng bát lên. Thế là dần dần trong suy nghĩ xã hội Hàn Quốc hình thành một định kiến. Bưng bát cơm lên đồng nghĩa với ăn vội, ăn thiếu kiểm soát, và từ đó gắn với hình ảnh của những người thiếu giáo dục hoặc có địa vị thấp. Hàn Quốc là một xã hội cực kỳ coi trọng hình thức. Có thể nhiều người bảo họ là giả tạo, nhưng thực tế thì xã hội Hàn Quốc vẫn vận hành như vậy. Trong tiếng Hàn có một khái niệm rất hay gọi là nunchi, tức là khả năng đọc tình huống và hiểu người khác đang nghĩ gì. Và trong bữa ăn, điều đó thể hiện rất rõ ràng. Bạn không chỉ ăn một mình mà còn phải để ý người khác, không được ăn quá nhanh, không được có những hành động ví dụ như là bưng bát cơm lên. Tất cả nhằm đảm bảo rằng bạn sẽ trông lịch sự trong mắt mọi người. Đây cũng là lý do vì sao những quy tắc như không bưng bát vẫn tồn tại dù xã hội đã hiện đại hơn rất nhiều. Nhưng tại sao Trung Quốc và Việt Nam lại không như vậy? Thì đây cũng là một điều thú vị, vì nhiều người nghĩ rằng văn hóa ăn uống Á Đông rất giống nhau. Thực ra là giống bề ngoài thôi, còn chi tiết thì mỗi nơi có một kiểu cách riêng. Mà chúng ta cũng phải nhắc đến Nhật Bản. Ở Nhật Bản, việc bưng bát cơm lên ăn lại được coi là lịch sự. Lý do là để tránh làm rơi thức ăn và cũng giúp ăn gọn gàng hơn. Nếu không bưng bát, thậm chí có thể bị coi là thiếu tinh tế. Ở Trung Quốc thì thoải mái hơn, có thể bưng bát hoặc không tùy hoàn cảnh, không có những quy tắc quá cứng. Còn ở Việt Nam, bưng bát là chuyện bình thường, thậm chí không bưng bát cơm lên mới cảm thấy khó ăn. Đặc biệt là ăn cơm nóng, không bưng lên thì kiểu gì cũng phải cúi người rất bất tiện. Nhưng ở Hàn Quốc, mọi thứ lại đi theo xu hướng ngược lại. Cũng có một cách khác để lý giải cho hành động không bưng bát của người Hàn Quốc, đó là cách ăn. Văn hóa ăn uống Hàn Quốc từ lâu đã gắn bó với việc ngồi bàn thấp hoặc bàn cao, nhưng điểm chung đều là luôn có mặt bàn. Và khi đã có một nơi ăn như vậy, mọi thứ từ bát cơm, bát canh đến các món phụ đều được đặt cố định ở trên bàn. Khi hình thành thói quen đó qua nhiều thế hệ, việc nhấc bát cơm lên trở thành một hành động không nên, vì nó phá vỡ bố cục ăn uống vốn rất ngăn nắp. Ngược lại ở Việt Nam, đặc biệt là truyền thống xưa, người ta hay ăn trên chiếu hoặc trên phản, tức là một mặt phẳng thấp sát đất. Khi ngồi kiểu đó, khoảng cách từ miệng xuống bát khá xa, nếu để nguyên bát ở trên chiếu trên phản thì không thể ăn nổi. Không ai dạy nhưng ai cũng làm, đó là phải bưng bát cơm lên, vì đó là cách hợp lý nhất về mặt vật lý.
Dần dần hành động này trở thành thói quen, rồi trở thành một chuẩn mực văn hóa mà không cần phải suy nghĩ. Chính sự khác biệt về không gian ăn uống này tạo ra hai cách suy nghĩ hoàn toàn khác nhau. Người Hàn quen với việc đưa thức ăn từ bàn lên miệng bằng thìa nên họ giữ nguyên bát ở vị trí cố định. Còn người Việt quen rút ngắn khoảng cách bằng cách nâng bát lên, giúp việc ăn nhanh, gọn và linh hoạt hơn. Và chúng ta dùng đũa nhiều hơn thìa nên không bưng bát thì chịu chả ăn nổi. Giờ hãy chuyển sang một số thói quen khác về việc ăn uống của người Hàn Quốc. Người Hàn Quốc sử dụng bộ dụng cụ ăn uống khá đặc trưng với đũa kim loại và thìa. Bạn sẽ thấy họ xúc từng thìa cơm, đôi khi kèm cả thức ăn, đưa lên miệng một cách khá gọn gàng. Điều này khác hẳn với người Việt, vốn quen sử dụng đũa hoặc bưng bát lên ăn trực tiếp, đôi khi là dùng đũa và cơm luôn. Với người Hàn, đũa chủ yếu để gắp thức ăn, còn cơm và canh thì họ sẽ xử lý bằng thìa. Một lý do khác là ẩm thực Hàn Quốc có rất nhiều món nước, từ canh rong biển, canh kim chi cho đến các loại súp nóng, tất cả đều dùng thìa. Khi đã quen với việc dùng thìa rồi thì việc không bưng bát cũng trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Nếu bạn nghĩ ăn đã nhiều quy tắc rồi thì việc uống rượu ở Hàn Quốc còn nhiều quy tắc hơn. Khi uống rượu soju, bạn không được tự rót cho mình. Người khác phải rót cho bạn và bạn cũng phải rót lại cho họ. Khi rót thường dùng hai tay hoặc một tay cầm chai, một tay đỡ cổ tay kia. Khi nhận ly phải dùng hai tay và hơi cúi đầu. Nếu uống với người lớn tuổi còn phải quay mặt đi khi uống để thể hiện sự tôn trọng. Hơi phức tạp nhưng thực chất đó là cách người Hàn duy trì sự kết nối và tôn trọng lẫn nhau trong xã hội. Câu hỏi cuối cùng, nếu ở Hàn Quốc lỡ bưng bát cơm lên thì có sao không? Thực tế là không ai bắt lỗi bạn quá nặng nếu bạn là người nước ngoài. Nhưng trong những bữa ăn quan trọng như gặp đối tác hay ra mắt gia đình người Hàn Quốc, hành động này có thể khiến bạn bị đánh giá là thiếu tinh tế. Còn nếu bạn ăn với bạn bè thân thiết hoặc ăn một mình thì mọi thứ cứ thoải mái. Thậm chí giới trẻ Hàn Quốc ngày nay cũng bắt đầu thoáng hơn, không còn quá cứng nhắc như trước nữa. Tuy nhiên, trong những tình huống trang trọng, quy tắc truyền thống vẫn được giữ rất chặt và việc không bưng bát vẫn là một chuẩn mực cơ bản. Tóm lại, việc người Hàn Quốc không bưng bát cơm không phải là một quy định ngẫu nhiên. Nó là kết quả của cả một quá trình lịch sử, từ ảnh hưởng của Nho giáo, sự phân tầng xã hội cho đến văn hóa hiện đại và coi trọng hình ảnh. Nếu nhìn rộng ra, bạn sẽ thấy mỗi quốc gia đều có những quy tắc ăn uống như vậy. Có những thứ người trong cuộc thấy bình thường nhưng người ngoài nhìn vào thì lại thấy rất lạ. Và cũng những khác biệt nhỏ như thế này mới làm cho thế giới trở nên thú vị hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Bạn cũng có thể đóng góp những chủ đề mình thực hiện ở trong tương lai bằng cách để lại phía bình luận bên dưới.